Chào tất cả các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trong video ngày hôm nay. Video ngày hôm nay chúng ta tiếp tục tìm hiểu về lịch sử Việt Nam. Và video hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về lịch sử Việt Nam thời kỳ đổi mới từ năm 1986 đến nay. Và xin mời các bạn cùng lắng nghe. Năm 1986, Đại hội Đảng Cộng sản Việt Nam lần thứ 5 tiến hành chính sách đổi mới. Đứng đầu là ông Nguyễn Văn Linh để hợp lý hóa cơ cấu hành chính, cải cách cơ cấu đảng, chính quyền pháp quyền dân chủ hơn, cải cách kinh tế theo hướng kinh tế thị trường với định hướng xã hội chủ nghĩa. Công cuộc đổi mới được phát hành toàn diện, tình hình kinh tế đã được cải thiện đáng kể. Từ một nước nhập khẩu và nhận viện trợ của nước ngoài thành nước xuất khẩu. Trước năm 1989, Việt Nam nhập khẩu lương thực, nhưng từ năm 1989 trở đi, Việt Nam bắt đầu xuất khẩu 1 đến 1,5 triệu tấn gạo mỗi năm và tăng dần hàng năm 4,5 triệu tấn năm 2004, 4,9 triệu tấn năm 2005. Đứng thứ hai thế giới về xuất khẩu gạo. Lạm phát giảm dần, đến năm 1990 còn 67,4% và năm 2005 lạm phát chỉ còn 8,5%. Trong thời gian từ năm 1991 đến năm 1995, nhịp độ tăng bình quân hàng năm về tổng sản phẩm trong nước GDP đạt 8,2%. Đến tháng 6 năm 1996, đầu tư trực tiếp của nước ngoài lũy kế đã đạt trên mức 30,5 tỷ USD. Lạm phát giảm từ 67,1% năm 1991 xuống còn 12,7% năm 1995 và xuống 4,7% năm 1996. Năm 2004, Việt Nam đã đạt được mức tăng trưởng là 7,7%, cao hơn mức tăng trưởng năm trước và đứng thứ hai trong khu vực Đông Nam Á sau Singapore. Tổng sản phẩm quốc nội đạt 35 tỷ USD, khoảng bằng GDP của bang Mecklenburg của Đức. Sự phát triển bền vững được thể hiện qua sự tăng trưởng của kim ngạch xuất khẩu tăng 30%, cũng như sự tăng trưởng của sản xuất công nghiệp và xây dựng là 10,2%. Năm 2005, tăng trưởng GDP của Việt Nam đã là 8,5%. Và đến ngày nay, Việt Nam đã thiết lập quan hệ ngoại giao với 180 quốc gia, có quan hệ buôn bán với trên 150 nước và các công ty của hơn 100 nước và vùng lãnh thổ đã đầu tư trực tiếp vào Việt Nam. Như các bạn đã biết, năm 1995, Việt Nam đã bình thường hóa quan hệ với Mỹ và tiếp đó gia nhập ASEAN, APEC, thành viên diễn đàn ASEAN. Và ngày 7 tháng 11 năm 2006 đã trở thành thành viên thứ 150 của WHO. Và ngày 11 tháng 1 năm 2007, Việt Nam chính thức trở thành thành viên thứ 150 của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO sau 11 năm đàm phán. Vào ngày 16 tháng 10 năm 2007, Việt Nam đã được bầu làm một trong các thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2008-2009. Ngay sau khi gia nhập tổ chức WHO, nền kinh tế Việt Nam đã tăng trưởng chậm lại do tác động của cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu năm 2008. Điều này cũng đặt ra yêu cầu cho Đảng Cộng sản Việt Nam phải ngăn chặn, khắc phục triệt để một bộ phận cán bộ đảng viên suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống và xây dựng đảng trong sạch, vững mạnh. Song song với việc đề cao cảnh giác của thế lực thù địch, đến năm 2015, kinh tế Việt Nam đã có những dấu hiệu hồi phục mạnh mẽ. Và về các tác động ngoại cảnh, các sự kiện tranh chấp ở Biển Đông như tàu địa chấn Bình Minh 02 bị Hải giám Trung Quốc cắt cáp, vụ giàn khoan Hải Dương 981 và việc
Trung Quốc xây đảo nhân tạo trên Biển Đông là sự kiện chính ảnh hưởng đến tình hình chính trị Việt Nam hiện nay. Điều này thúc đẩy Việt Nam tiếp tục đóng góp nhiều hơn vào việc hình thành cộng đồng kinh tế ASEAN và hợp tác toàn diện với Hoa Kỳ. Khi các hiệp định thương mại tự do với Nhật Bản, Hàn Quốc và Liên minh châu Âu. Và video hôm nay mình đã chia sẻ một phần của thời kỳ đổi mới từ năm 1986 đến nay. Xin chào tất cả các bạn, hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo.